Đồ gỗ mỹ nghệ Gia Phong xin kính chào quý vị và các bạn. Hôm nay tôi xin giới thiệu với quý vị và các bạn quy trình đục máy cũng như là cắt lọc CNC của cơ sở chúng tôi. Cụ thể sản phẩm hôm nay tôi giới thiệu với quý vị là đấy là cái yếm bàn như ý, nhưng mà được cắt lọng thủng. Như ngày xưa, như quý vị thấy là hay đặc thù có cái nghề gọi là nghề chạm trổ. Chạm tức là chúng ta chạm những cái hoa văn này, và khi chạm thì chúng ta phải trổ cho nó thủng thành cái lỗ này. Cái phần thừa này là bỏ đi, đấy gọi là chạm trổ. Thế nhưng mà ngày nay công nghệ hiện đại thì chúng ta đã có máy móc hỗ trợ rất nhiều. Cụ thể như đây là chiếc máy trong nghề gọi là máy đục vi tính, còn này gọi chung là máy CNC. Sau khi máy đã chạy xong cái phần hoa văn như quý vị thấy đây, thì bây giờ là đang đến cái bước cắt lọc những cái phần là này, bỏ đi. Thì cắt bằng máy như thế này là rất đẹp. Các đường cắt của nó rất nhẵn mịn, sau khi lên hàng hoàn thiện rất là dễ, sạch sẽ. Như cái sản phẩm hôm nay chúng tôi quay đây là cái yếm của cái bàn như ý. Cái máy đã đục xong rất là đẹp. Bây giờ máy móc sẽ thay thế cho chúng ta những cái phần việc, cũng rất nhiều việc phức tạp mà máy cũng có thể thay thế được. Ví dụ như là đục các hoa văn này, nhìn như quý vị thấy đây cũng rất là cầu kỳ, nhưng máy cũng đã có thể làm thay được. Đây quý vị thấy là khi nó cắt thì nó sẽ, đây quý vị thấy đây, nó cắt rồi nó thủng ra như vậy. Đây quý vị thấy đây, khác hoàn toàn đây, như chỗ này. Đây, hoàn toàn là máy đã cắt rồi, do nó mắc mùn cưa nó chưa ra. Cắt như vậy là sau khi cắt là nó sẽ làm nổi bật lên cái phần hoa văn. Đây, quý vị thấy nó nổi lên cái phần hoa văn rất là đẹp. Đây như có chỗ con rơi đây là quý vị thấy là nó vẫn để phẳng. Cái này là xong chúng tôi sẽ đục bằng tay và chớp nổi lên trên cho nó kênh bong cho nó đẹp. Đây những cái phần hoa văn, cái bông hoa mai ở đây thì vẫn được để phẳng, để sau chúng tôi sẽ chớp nổi sau, và những cái phần đó là chúng tôi sẽ đục bằng tay chớp lên cho nó đẹp. Chất liệu gỗ Mita được khai thác tại khu vực Thái Nguyên rất là đẹp, màu vàng tươi rất là đẹp. Đây tôi sẽ cho máy hoạt động để quý vị cùng xem. Cái này máy sẽ quay là 4.000 vòng một phút. Và miếng gỗ này của tôi là dày 3 phân đậu, và máy sẽ phải cắt làm 8 lần thì mới đứt hẳn cái phần gỗ còn thừa này. Đây như quý vị thấy, mỗi lần máy sẽ cắt 4 mm, và với 30 mm thì 4728 thì phải cắt đến 8 lần thì mới đứt.
cảm ơn quý vị. Quý vị có nhu cầu đặt hàng về đồ gỗ nội thất, đặc biệt là đồ gỗ Mika thì xin vui lòng liên hệ cơ sở đồ gỗ Mỹ Nghệ Gia Phong, địa chỉ xóm núi, xã Nga My, Phú Bình, Thái Nguyên. Chúng tôi nhận đặt hàng và giao hàng toàn quốc. Số điện thoại của cơ sở là 0986 836 106 và 0932 666 986. Quý vị có nhu cầu đặt hàng cũng như là tư vấn về đồ gỗ thì xin vui lòng địa chỉ và số điện thoại trên. Xin cảm ơn quý vị.